Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Cuộc đời luôn thay đổi, nhưng giáo pháp của Đức Phật mãi là ngọn đèn dẫn lối tâm hồn. Tâm An Phật ngôn xin được gửi đến quý vị những bài học từ bi, trí tuệ và bình an qua buông bỏ phiền não, lời dạy của Đức Phật. Xin hãy cùng dành chút thời gian lắng lòng để cảm nhận sự sâu sắc của lời Phật dạy. Ai cũng biết hạnh phúc được xây dựng trên nền tảng sự bình an và tự tại. Đây là ước mơ của cuộc đời mà con người chúng ta ai cũng mong mỏi đạt tới. Theo vòng quay thời gian khiến cho nhịp sống càng trở nên hối hả và gấp gáp hơn. Con người luôn lo toan và tất bật với miếng cơm manh áo để sinh tồn thì việc tìm được sự thanh thản trong tâm hồn không phải điều dễ dàng. Bởi vậy, tại sao có rất nhiều người giàu sang, đạt được những gì mình mong muốn nhưng vẫn không cảm nhận được hạnh phúc? Bởi họ luôn gặp phải căng thẳng, đấu tranh để giữ vững những gì mà mình đang có. Trong cuộc sống, khi cảm thấy quá mệt mỏi và căng thẳng thì có rất nhiều người tìm tới nguồn cội tâm linh như đi chùa lễ Phật để cầu may, cầu an hoặc đọc những cuốn sách Phật Pháp với mong muốn tìm về sự bình an và giải tỏa những bế tắc. Khi Đức Phật còn tại thế, Ngài có đặt một câu hỏi cho một vị sa môn là tuổi thọ của con người dài trong bao lâu, và vị sa môn đã trả lời là chỉ dài bằng một hơi thở. Đức Phật nói, đúng vậy. Ông là người hiểu đạo, trích trong Kinh Tứ Thập Nhị Chương. Cuộc sống mỗi con người chúng ta chỉ tồn tại trong một hơi thở, vậy tại sao chúng ta cứ để tâm mình mãi luẩn quẩn trong u mê và phiền não? Nếu như con người biết buông xả trong đời sống hiện tại, buông đi những lợi danh, buông đi những hận thù chấp nhặt, đồng thời xả đi những mưu cầu tính toán cho bản thân, xả đi những tham, sân, si trong cuộc sống thường nhật thì sẽ tự tìm thấy cho mình niềm an vui và thanh thản trong tâm hồn. Bởi khi biết buông xả thì tâm ta mới trong sáng để vượt qua những cám dỗ của tham, sân, si, của mạn nghi ác kiến để rồi nhìn thấy niềm vui xung quanh ta. Có buông xả được thì lòng ta mới rộng mở. Ai nói gì không vừa ý cũng bỏ qua mà không chấp. Nếu ai có làm điều gì xúc phạm cũng dễ dàng tha thứ. Mà nếu có giận có buồn thì chỉ một vài phút hoặc một vài giờ, cùng lắm qua một đêm rồi quên hết đi cho đời mình được an vui. Nhưng hãy hiểu rằng buông xả không có nghĩa là buông bỏ, dẹp hết tất cả để chỉ lo cho bản thân mình. Không có nghĩa là chối bỏ, trốn tránh trách nhiệm trong cuộc sống. Là người con Phật, chúng ta buông xả nhưng phải luôn giữ trọn vẹn trách nhiệm của một con người. Để bồ đề tâm thêm vững chắc, để trả ơn công lao sinh thành của cha mẹ, để vẫn chu toàn mọi việc, mọi bổn phận, tất cả được làm với tấm lòng bao dung mở rộng như một vị Bồ Tát, xử sự theo tinh thần từ bi, hỷ, xả. Còn đích đến nào tuyệt vời hơn khi biết tìm lại và trở về với chính cuộc sống nội tâm của chúng ta, để trở về với sự thanh thản trong tâm hồn. Bởi khi tâm hồn trong sáng, vui vẻ, là chúng ta đang tiến dần đến mục tiêu, thành công của cuộc sống mà chúng ta mong đợi. Chúng ta làm việc sẽ tốt hơn, sống đam mê hơn, nhân hậu, tha thứ và rộng mở, học thêm được nhiều điều. Song quan trọng nhất là chúng ta được hạnh phúc, nhận nhiều yêu thương khi biết buông xả. Có lẽ đó chính là quy luật và cũng là nghệ thuật sống, mang lại sự bình an cho mỗi người. Phiền não của con người thường xoay quanh 12 chữ: buông không đành, nghĩ không thông, nhìn không thấu, quên không được. Trong cuộc sống hàng ngày, chuyện áp lực và va chạm, chúng ta thường khó tránh khỏi những bất đồng trong công việc, sinh hoạt hàng ngày và các mối quan hệ ở gia đình, nơi làm việc. Khi xảy ra tranh cãi, ta có thể không kiềm chế được và nổi nóng hay nặng lời. Ta có thể thắng hay thua cuộc tranh cãi, thường không dễ giữ được hòa khí. Kết quả là khiến chúng ta bị tổn thương hoặc gây tổn thương cho người khác. Thậm chí, sẽ cảm thấy chính bản thân mình trở nên đau đớn, mất niềm tin, rồi ân hận. Nhưng lời đã nói ra như bát nước hắt đi, ân hận lúc đó cũng đã muộn rồi. Những lúc như thế này, điều người ta cần làm là giữ bình tĩnh và loại bỏ sân si, biết buông bỏ những gì khiến ta cảm thấy bất an. Phật dạy rằng, trong lòng không khuyết thiếu thì được gọi là phú, được người khác cần đến thì được gọi là quý. Vui mừng sảng khoái không phải là một loại tính cách mà là một loại năng lượng. Cách tháo gỡ phiền muộn tốt nhất chính là quên phiền muộn, không tranh giành chính là từ bi, không tranh cãi chính là trí tuệ,
không nghe chính là thanh tịnh, không nhìn chính là tự tại, tha thứ y chính là giải thoát, biết đủ chính là buông. Người ta sống trên đời thường không vui vì nhiều lý do. Nhưng chủ yếu nhất là 3 nguyên nhân sau. Thứ nhất, quen phóng đại hạnh phúc của người khác. Thứ hai, quen phóng đại nỗi khổ của bản thân mình. Thứ ba, quen mang nỗi khổ của bản thân mình ra so sánh với nỗi khổ của những người khác, đem khuyết điểm của mình ra so sánh với ưu điểm của người khác. Tất cả những nguyên nhân trên đều xuất phát từ sự ôm đồm của chính bản thân, hay nói cách khác là thái độ không bằng lòng với bản thân mình. Cái gì cũng muốn được, muốn hơn mà không chịu buông. Sống trên đời, làm người không nên quá khắt khe, làm việc không cần quá cầu hoàn mỹ, niềm vui không thể hưởng nỗi đau, và chọn để đi tiếp. Bạn có năng lực này. Bạn chỉ cần học cách thực hiện. Người học đạo, hành đạo, không để bị rơi vào tâm cảnh hối tiếc quá khứ hay vọng tưởng tương lai. Hạnh phúc chỉ có thể hiển hiện ngay nơi thực tại hiện tiền. Vì vậy hãy biết buông bỏ mọi phiền não, đừng kiểm soát, hãy sẵn sàng từ bỏ việc kiểm soát tất cả mọi thứ liên quan tới bạn hoặc tới người khác, các tình huống, sự kiện và con người. Hãy chấp nhận mọi thứ và mọi người chính xác như họ vốn là vậy và bạn sẽ cảm thấy thoải mái. Hãy để cho mọi điều tự xảy ra, đặc biệt là trên những tranh luận vô vị và không cần thiết. Bởi vì đại đa số người chỉ muốn được thắng, không đành lòng chịu thua. Tốt nhất là cả hai bên đều cùng thắng. Vô luận trong nước hay ngoài nước, quốc nội, quốc tế, con người trên thế gian, đôi bên cùng thắng là cách lựa chọn tốt đẹp nhất. Trong kinh Phật có một câu chuyện kể rằng, Tiểu Hòa Thượng và Lão Hòa Thượng cùng đi hóa duyên. Tiểu Hòa Thượng lễ độ cung kính, việc gì cũng đều nhìn theo sư phụ. Khi tới bờ sông, một cô gái muốn qua sông nhưng không được. Lão Hòa Thượng đã cõng cô gái qua sông. Cô gái sau khi cảm ơn thì đi mất. Tiểu Hòa Thượng trong lòng cứ thắc mắc, sư phụ sao có thể cõng một cô gái qua sông như thế? Nhưng cậu ta không dám hỏi, cứ thế đi mãi được 20 dặm. Cậu ta thực sự không kìm được đành hỏi sư phụ, chúng ta là người xuất gia, sao thầy có thể cõng một cô gái qua sông? Sư phụ điềm đạm nói, ta đã bỏ cô ấy xuống bên bờ sông rồi, còn ngươi thì đã cõng cô gái ấy 20 dặm rồi vẫn chưa bỏ xuống. Lời nói của Lão Hòa Thượng đầy thiền ý, hàm chứa trong đó chính là nghệ thuật nhân sinh. Ven đường nhìn thấy vô vàn cảnh đẹp, trải qua biết bao những gập ghềnh, khó khăn. Nếu như đem tất cả những nơi đã đi qua và mang theo tất cả những khổ đau sẽ khiến cho bản thân mình chất chứa thêm rất nhiều phiền não. Sẵn sàng buông bỏ là một cách cân bằng tâm lý, cần phải chân thành và an nhiên đối mặt với cuộc sống. Hãy từ bỏ việc viện cớ, đóng gói những cái cớ và ném chúng đi. Bạn không cần đến chúng. Thường thì chúng ta chỉ giới hạn bản thân mình trong những gì chúng ta làm vì nhiều lý do. Thay vì lớn lên, nâng cao cuộc sống và tinh thần, chúng ta lại kẹt lại, tự dối bản thân, viện tới tất cả các loại lý do mà trong 99,9% trường hợp không phải là có thật. Hãy từ bỏ sự quyến luyến. Đây là một quan niệm mà hầu hết chúng ta rất khó hiểu, nhưng nó không phải là một cái gì đó không thể. Khi bạn tách mình khỏi tất cả mọi thứ, bạn trở nên yên bình hơn, khoan dung, thân thiện và thanh thản hơn. Như vậy bạn có thể đến một nơi mà bạn có thể hiểu tất cả mọi thứ mà không cần phải chịu đau khổ. Nó là một trạng thái vượt ra ngoài ngôn từ, để sau một ngày làm việc vất vả, ta tự nhủ và mỉm cười với bản thân. Hãy ta buông bỏ để ngày mai tốt đẹp hơn. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe và đồng hành cùng Tâm An Phật Ngôn. Nếu thấy video hữu ích, xin hãy ấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để chúng ta cùng lan tỏa lời Phật dạy đến nhiều người hơn nữa. Kính chúc quý vị an vui, trí tuệ sáng suốt và luôn tịnh tâm giữa cuộc đời.